Ồ, âm hú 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 nghe rất là hay nha cả nhà. Quá đã luôn cả nhà ơi. Trời, cái dàn quỳ đẹp ghê không cả nhà. Con này nó lúc em vô em nghe nó ở dưới ngay cái đám mì này nha cả nhà. Kích vài tiếng này nó về ngay cái cây cao su này cả nhà. Đó, nó về ngay cây su này nó xuống. Thổ âm hú hú rất là hay nha cả nhà ha. Con này nó cũng có 2 âm luôn nha cả nhà. Rồi cả nhà xem clip và tự thẩm giùm em nha. Rồi chào cả nhà nha. Rồi tiếp tục vô thổ nha cả nhà ha. Thổ tốt tiếng nha cả nhà. Ồ, âm hú hú rất là hay nha cả nhà ha. Chim quá đẹp nha cả nhà ha. Như là có 2 âm nha cả nhà. Âm hú hú mà nó pha bên kia là nó lúc mà về sau nó qua bên đồng kiểu đồng vu nha cả nhà ha. Đó. Quá đẹp nha cả nhà. Rồi, em đeo súng khen nó luôn nha cả nhà. Trời mưa rồi cả nhà ơi. Con này em đeo số chân là 224 nha cả nhà. Chiều nay mưa cả nhà. Sáng giờ nắng mà bây giờ nó đổ mưa rồi cả nhà ơi. Rồi cả nhà xem clip và tự thẩm giùm em nha. Rồi em chào cả nhà nha.